Con gái Trung Quốc hớn hở khi sang Việt Nam và giới thiệu netizen trong nước tour một ngày. Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề là thông tin chi tiết về tour một ngày tại Việt Nam. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen đều cảm thấy vô cùng thích thú và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Xin giới thiệu, các bạn hãy đến Đông Hưng ngay hôm nay. Trước đây tôi thấy một người đàn ông Quảng Tây lấy một cô gái Việt Nam, có vẻ rất thân thiết. Tôi đến đó để xin thị thực và ở đó vài ngày, bãi biển rất sôi động vào ban đêm. Đi biển nhớ đổ rác, có nhiều người đến du lịch mà không chịu đổ rác. Lần sau bạn qua đó ăn sáng, bạn có thể đưa tôi đi cùng không? Tôi sẽ gọi điện cho Di. Nơi này siêu gần Quảng Tây, chú tôi nói thường xuyên sang Việt Nam chơi. Tôi đã đến Việt Nam 5 ngày trong một chuyến đi bán tự do trong 18 năm, khá an toàn. Người Trung Quốc được chào đón nhiều hơn người Thái và mức tiêu thụ của họ thấp hơn Thái Lan. Hầu hết những người làm ăn đều có thể nói đơn giản tiếng Trung Quốc. Tôi boa cho người phục vụ 15 tệ ở quầy bar. Tôi đi và nói rằng tôi là một phụ nữ giàu có. 15 tệ bằng 50.000 đồng Việt Nam mà củ khoai giá 7 tệ 5 trên 1 kg, không hiểu sao giá trị đồng tiền của họ lại lớn đến vậy. Một ngày nào đó bạn phải chi vài triệu để làm bộ như đáng tự hào. Đúng là Việt Nam tốt thật chứ không tệ lắm nhưng chả hiểu sao có người ghét vu khống. Người thân của tôi ở gần Việt Nam và sinh viên không nên đến đó, người Việt cũng giống như người Hàn, hãy cẩn thận. Ở Việt Nam có anh nào đẹp trai không? Tôi có một ý tưởng tuyệt vời. Cô ơi, cô có thể cung cấp thông tin liên lạc của công ty du lịch và hướng dẫn viên cho chuyến đi trong ngày được không? Bây giờ, chuyến tham quan một ngày đã bị hủy và quá trình xử lý ở đây bị đình chỉ. Nhưng tôi và bạn tôi đi chơi hàng ngày vì tôi vừa tốt nghiệp kỳ thi tuyển sinh đại học. Bạn có muốn một hộ chiếu không? Chúng tôi có thể chuyển đến Việt Nam khi chúng tôi đến Bắc Hải không? Hộ chiếu hoặc chứng minh nhân dân cho tour một ngày, tìm công ty du lịch trước một ngày, hình như giấy phép là 220 và sau đó có phí hướng dẫn viên. Bạn có thể tìm tour một ngày Móng Cái, Việt Nam tại sổ đỏ nhỏ hoặc Douyin để biết thêm thông tin. Tôi sống ở biên giới và chúng tôi xử lý nó. Bạn có thể đến đó một mình mà không có một nhóm sao? Các tour du lịch một ngày không được phép, nhưng hộ chiếu và giấy chứng nhận biên giới vẫn ổn. Qua biên giới bao nhiêu tiền vậy bạn, nếu tôi đi một mình không đi theo nhóm? Tôi không biết điều này, bạn có thể kiểm tra trực tuyến, nếu là thị thực phải là 1 hoặc 200. Tôi sẽ đi một mình vào ngày 26, nhưng tôi đang đi du lịch một mình ở Hà Nội, đi đường bộ về Việt Nam, trở về vào ngày 31. Tất cả mọi thứ được thực hiện với vé xe, đã đến lúc tôi phải đi rồi hi hi. Video hướng dẫn là ở Móng Cái, tôi sẽ đến Hà Nội, thủ đô của Việt Nam, chứng minh nhân dân Móng Cái sử dụng được một ngày. Tôi đã nhận được thị thực du lịch trên hộ chiếu của mình và đi thẳng đến Hà Nội. Vẫn còn một khoảng cách giữa Móng Cái và Hà Nội, hãy quên đi những chuyến đi trong ngày, muốn chơi vẫn phải có hộ chiếu mới chơi được. Bởi vì Hà Nội hình như có Blackpink concert ngày 29 đến 30, người ta ước tính rằng nhiều người Trung Quốc sẽ đến buổi hòa nhạc vào thời điểm đó. Tôi có thể rời đi khi chưa tốt nghiệp không? Không biết thì hỏi hướng dẫn viên xem sao, đi nhóm cũng không sợ bị lừa. Bạn cũng có thể đi du lịch giá rẻ trong tháng này. Nhiều người ở Móng Cái biết chút ít tiếng Hoa, món bún này rất ngon, 6 tệ một tô. Loại bún cá bún thập cẩm này nhiều nơi có, chợ cũng có mấy món ngon. Cái rẻ nhất không có 6 tệ đâu, mà là 9 tệ. Không có hộ chiếu có sao không bạn, tại tôi cũng muốn đi, có chứng minh thư là được. Mình đi Móng Cái tháng trước, một bát phở gà 25 tệ, mắc lắm. Sẽ miễn phí và tiết kiệm thời gian hơn khi thiếu hộ chiếu để chơi và không cần phải xếp hàng. Chủ yếu là tôi muốn đi Quảng Tây chơi, vừa lúc lại muốn đi qua đó. Nếu không có hộ chiếu, bạn có thể lấy chứng minh nhân dân để xin visa, nhưng không phải là đi một mình và không thể ở lại qua đêm. Nếu tôi đến Quảng Tây để du lịch, tôi sẽ lấy chứng minh thư của mình tại địa phương hay xin visa ở Quảng Tây. Bạn hãy làm điều đó ở Quảng Tây và sau đó qua cầu để đến Việt Nam. Có cô gái nào đi cùng nhau không? Tôi ở Thâm Quyến, tôi có thể đi bất cứ lúc nào, đừng lo lắng, tôi cũng có thể ra ngoài chơi cùng nhau vào những lúc bình thường. Bạn sẽ đưa tôi đi chơi chứ? Nếu bạn giúp tôi sẽ nghỉ làm. Rất nhiều người đi ra ngoài mỗi ngày không chỉ mình bạn. Tôi có thể đi đến Đông Hưng trong cùng một ngày,
hay phải làm thông quan trước một ngày? Đó không phải là vấn đề của công ty du lịch, đó là vấn đề của hướng dẫn viên du lịch. Bạn có thể chú ý tư vấn, tôi chỉ hướng dẫn viên du lịch địa phương mà thôi. Tim đập loạn xạ, nhưng nhìn giá vé từ Phúc Kiến đến Đông Hưng là 1.300 tệ mà lòng tôi như lạnh toát. Ha, tôi kết hôn và đến Phúc Kiến ở đó, và những chi phí này cũng được tính vào phần chi phí thường ngày. Chuyến tham quan cả ngày được giới thiệu bởi một hướng dẫn viên du lịch và 3 người tạo thành một nhóm. Giá thuê một chiếc ô tô bây giờ là bao nhiêu? Tôi nhớ là khoảng 200 cách đây vài năm. Không có hướng dẫn viên du lịch có sao không? Tôi có thể đi vào tháng 8 không? Tôi rất tiếc. Bạn có thể đến Vịnh Hạ Long để chơi. Năm 2018 mình đi 8 thành phố từ Bắc vào Nam trong 11 ngày, rất vui và an toàn. Đến tối mình bắt xe giường nằm sang thành phố tiếp theo, trên xe đa số là người Trung Quốc, mình quen rất nhiều người. Một số bạn bè của tôi vẫn để lại tin nhắn trong vòng kết nối bạn bè. Ra nước ngoài đến các nước Đông Nam Á cảm thấy nguy hiểm, bị người Trung Quốc bao vây cũng rất nguy hiểm. Rốt cuộc không phải người Trung Quốc ở Myanmar đang lừa người Trung Quốc sao? Con gái Trung Quốc review điểm du lịch biên giới Việt Nam và hướng dẫn netizen trong nước như nào? Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề thành phố biên giới Việt Nam phù hợp nhất để người Ho nghe đi du lịch nước ngoài. Với ngân sách 2.000 để tận hưởng, video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen dưới tỷ dân đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Hãy nghe lời tôi, đừng đến với bất cứ ai cám dỗ bạn. Anh ơi, đây là Việt Nam, không phải miền Bắc Myanmar đâu. Ở bên kia đường đến đây cũng được, vào thành phố Hồ Chí Minh cũng được đó. Chơi ở cửa khẩu quốc gia cũng được, chỉ cần không vào trong đó. Việt Nam rất an toàn, tôi đã đi khắp nơi trong hơn 1 tháng vào năm 2019. Em gái này rất cảnh giác, nên đi chơi theo nhóm ở biên giới khá an toàn, không nên đi một mình. Ít nhất Việt Nam cũng là một quốc gia, trật tự luật pháp là được, ngoài ra blogger chỉ khuyên bạn đi chứ không cho bạn đi cùng. Video của cô ấy quay cảnh thành phố, bạn sợ gì? Lúc đó, nhiều người cũng chỉ nghĩ đơn giản là đi chơi, đi du lịch và thấy thật đã. Hoặc bạn nên ra ngoài để ngắm nhìn thế giới bên ngoài. Miễn là bạn có một chút đầu óc và không tham lam vì những lợi ích nhỏ nhặt, thì việc đi mua sắm ở các thành phố lớn của các nước Đông Nam Á cũng không tệ. Miễn là bạn có đầu óc, bạn sẽ không thể nói những điều như vậy. Đà Nẵng và Nha Trang của Việt Nam là những điểm thu hút khách du lịch tương đối nổi tiếng, tôi không liên quan gì đến một nhóm chính thức. Việt Nam và Lào lúc này cũng ổn, đừng đụng Campuchia và Myanmar. Có sự khác biệt lớn giữa Việt Nam và Myanmar. Cách giải quyết vấn đề giao tiếp là gì? Một người hàng xóm có thể không hiểu tiếng. Tôi đã từng đến Lào Cai, và rất ít nhân viên nói được tiếng Trung, và ít người có thể hiểu được. Có thể dùng cử chỉ bằng tay, họ còn nói tiếng phổ thông tốt hơn bạn. 200 nhân dân tệ, mời hướng dẫn viên du lịch Trung Quốc trong một ngày. Tôi đã đến đó từ he và những người ăn xin trên đường phố thông thạo 4 ngôn ngữ. Đừng lo lắng, nhiều người ở Việt Nam, Myanmar và Lào có thể nói tiếng Vân Nam. Họ đều ở biên giới, nhìn cô ấy ra vào tùy tiện như vậy, những người bên cạnh đều nói cùng một ngôn ngữ. Mất bao lâu để có được thị thực? 3 đến 5 ngày để chúng tôi tìm một công ty du lịch. Có nhiều cơ quan tại cảng và có thể lấy thị thực trong vài giờ. Xin visa ngay trong ngày được không? Yêu cầu giúp đỡ, bây giờ hơi chậm, ít nhất 2 hoặc 3 ngày. Lần sau hãy đến tìm tôi sẽ giúp bạn hoàn thành nó vào ngày hôm đó. Visa du lịch, 500 nhân dân tệ mỗi tháng một lần. Tôi cần hộ chiếu, có chậm không? Không hộ chiếu sao đi chơi được cô ơi? Có thể đăng ký đi du lịch miễn phí với ai đi không? Nghĩ đến việc tôi đã ăn 120.000 nhân dân tệ cho một bát mì vào năm 2010, tôi đã sợ ngây người. 100 tương đương 3.300 đồng, 120.000 tương đương 40 nhân dân tệ, rẻ hơn so với sân bay nội địa. Không phải sân bay, mà là quán ven đường. Năm đó tôi đi du lịch Việt Nam, và tôi cũng mua nó ở Hà Nội, 2 bát bún giá 24 tệ. Bạn đã ăn nó ở đâu?
Tô mì tôi ăn ở sân bay Hà Nội chỉ 150.000 một tô, các cửa hàng bột thông thường thường có giá 50.000, loại rẻ tiền có giá 20.000 và loại đắt tiền có giá 80.000, bạn phải bị lừa. Phải làm gì nếu bạn không phải là người địa phương, có thị thực hộ chiếu? Tôi có thể liên hệ với bạn như một hướng dẫn viên du lịch không? Tôi đi Sapa hơn 2.000 tệ thôi, hiện tại, lý do chính là visa tương đối đắt, và nó sẽ tốt hơn nhiều khi nó được phát hành vào tháng 3. Vâng, thị thực thực sự là một chút đắt tiền bây giờ, vẫn cần đợi đất nước mở cửa hoàn toàn. Bờ biển Việt Nam cũng tốt, bạn có thể đi chơi ở đó. Thời gian không cho phép, nếu không tôi muốn đi Hà Nội và Nha Trang bạn à. Bạn có thể đi một lần nữa khi bạn đi nghỉ lần sau, ha ha. Đi Lào Cai hết rồi, sao không đi Sapa vui chơi nhỉ? Vậy ngân sách 2.000 là bạn đang đánh lừa mọi người sao? Có một rào cản ngôn ngữ nào ở đây không? Có thể nói tiếng Anh đơn giản, cộng với phần mềm điện thoại di động về cơ bản có thể xử lý nó. Hầu hết người Việt làm ăn gần Trung Quốc đều nói được tiếng phổ thông. Nói giọng Hani thì mấy người ở phố cổ Việt Nam nghe hiểu được. Tôi chuẩn bị đưa mấy đứa nhỏ đi chơi. Bây giờ sự mất giá của nhân dân tệ đang trở nên tồi tệ hơn. Bạn có thể ra ngoài với hơn 200 nhân dân tệ cho một chứng minh thư. Tôi có cần học tiếng Việt trước khi đến Việt Nam không? Tôi đi Việt Nam uống cà phê 84.000 trong kỳ nghỉ hè. Thủ tục về Việt Nam như thế nào? Visa chứ còn gì nữa. Dựa vào Vân Nam không vui, nên về Hà Nội chơi, Sapa đẹp quá bạn.